Bộ Y tế vừa công bố 3.199 ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước, trong đó, thành phố Hồ Chí Minh thêm 1.785 ca, Bình Dương thêm 615 ca, Hà Nội thêm 48 ca. Tối nay 22 tháng 7, Việt Nam có 3.227 ca mắc mới. Trong đó 28 ca nhập cảnh và 3.199 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 1.785, Bình Dương 615, Đồng Nai 157, Long An 199, Đồng Tháp 117, Bà Rịa Vũng Tàu 63, Hà Nội 48, Cần Thơ 42. Bến Tre 37, Tiền Giang 27, Bình Thuận 26, Phú Yên 21, Trà Vinh 9, Sóc Trăng 8, Bắc Ninh 7, Hậu Giang 7, Đắk Lắk 6, Khánh Hòa 5, Quảng Nam 5, Bình Định 4, Vĩnh Phúc 2. Đắk Nông 2, Hưng Yên 2, Kon Tum 1, Lào Cai 1, Kiên Giang 1, Quảng Ngãi 1, Hà Tĩnh 1, trong đó có 819 ca trong cộng đồng. Trước đó, sáng nay, Bộ Y tế công bố 2.965 ca mắc COVID-19 trong nước. Như vậy, trong ngày hôm nay, Việt Nam có 6.164 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 4.218 ca. Đến nay, Việt Nam có tổng 74.371 ca mắc. Trong đó có 2.129 ca nhập cảnh và 72.242 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ 27 tháng 4 đến nay là 70.672 ca. Trong đó có 10.647 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 9/61 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh, Hòa Bình, Bắc Kạn. Tại Hà Nội, trong ngày 22 tháng 7, Hà Nội đã ghi nhận 64 người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2. Như vậy, từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát từ ngày 29 tháng 4, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 618 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2. Trong đó, các chùm lây nhiễm mới phát hiện từ ngày 5 tháng 7 đến nay đã có 349 trường hợp cho kết quả xét nghiệm dương tính với virus. Về điều trị, đến nay Việt Nam có 1.450 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 7. Tổng số ca được điều trị khỏi là 13.421 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị hồi sức tích cực ICU là 129 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị tim phổi nhân tạo là 18 ca. Về tiêm vaccine phòng COVID-19, đến nay tổng số liều vaccine đã được tiêm 939 liều, trong đó tiêm một mũi là 4.042.984 liều. Tiêm mũi 2 là 324.955 liều. Chiều ngày 22 tháng 7, Bộ Y tế và Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức cuộc họp rà soát các hồ sơ, dữ liệu, kết quả nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng và xem xét đề xuất cấp phép khẩn cấp vaccine Nanocovax của công ty Nanogen. Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đã chủ trì cuộc họp cùng với Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Bùi Thế Duy và các thành viên của Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh học Quốc gia và Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký thuốc, nguyên liệu làm thuốc, lãnh đạo các vụ, Cục Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế, Viện Pasteur thành phố Hồ Chí Minh, Học viện Quân y và đại diện Công ty Cổ phần Sinh học Dược Nanogen.